Mặt trăng là một đối tượng thiên văn quen thuộc, nhưng nó vẫn chứa nhiều bí ẩn mà con người chưa hoàn toàn giải đáp được. Dưới đây là một số bí ẩn thú vị về mặt trăng. Nguồn gốc của mặt trăng, giả thuyết va chạm khổng lồ, hay còn gọi là Giant Impact Hypothesis, được đưa ra lần đầu vào những năm 1970 bởi các nhà khoa học William Hartman và Donald Davis. Họ đề xuất rằng khoảng 4,5 tỷ năm trước, trái đất va chạm với một thiên thể lớn có kích thước bằng sao hỏa, thường được gọi là Theia. Va chạm mạnh này không chỉ khiến bề mặt của trái đất bị biến dạng mạnh, mà còn phóng ra một lượng lớn mảnh vụn từ lớp vỏ và lớp ngoài của trái đất và Theia vào không gian. Những mảnh vỡ này quay quanh trái đất và theo thời gian, chúng hợp lại để hình thành mặt trăng. Lý thuyết về lực quay cũng giải thích tại sao mặt trăng có mô men xoắn quay rất lớn. Nếu mặt trăng được hình thành từ một va chạm lớn, lượng năng lượng sinh ra sẽ là đủ để mặt trăng có tốc độ quay ban đầu mạnh, và sự tương tác với trái đất qua thời gian sẽ điều chỉnh nó đến quỹ đạo hiện tại. Bằng chứng địa chất và là một trong những điểm mạnh của giả thuyết va chạm khổng lồ, vì nó có thể giải thích một số đặc điểm của mặt trăng và trái đất hiện tại. Các nhà khoa học đã nghiên cứu những mẫu đá được các phi hành gia Apollo mang về từ mặt trăng và thấy rằng thành phần hóa học của chúng rất giống với thành phần của lớp vỏ và lớp ngoài của trái đất. Đặc biệt, các mẫu đá chứa ít sắt hơn so với những thiên thể khác trong hệ mặt trời. Điều này cho thấy chúng có thể đến từ lớp vỏ của trái đất, chứ không phải từ lớp lõi giàu sắt. Các phân tích chi tiết về tỷ lệ đồng vị của oxy, ví dụ như tỷ lệ giữa các đồng vị oxy 16, 17 và 18 trên mặt trăng và trái đất, cho thấy chúng gần như giống hệt nhau. Điều này chỉ ra rằng trái đất và mặt trăng có nguồn gốc từ cùng một hệ thống vật chất. Theo lý thuyết va chạm khổng lồ, phần lớn vật chất tạo nên mặt trăng đã đến từ lớp vỏ của trái đất sau vụ va chạm. Những câu hỏi chưa có lời giải. Mặc dù giả thuyết va chạm khổng lồ giải thích được nhiều đặc điểm của mặt trăng, vẫn còn một số câu hỏi chưa có lời giải đáp thỏa đáng. Khối lượng của Theia. Một trong những vấn đề chính là kích thước và khối lượng của Theia. Theo các mô hình máy tính, nếu Theia có khối lượng bằng sao hỏa, thì sự va chạm sẽ tạo ra một lượng lớn vật chất từ thiên thể này, góp phần tạo nên mặt trăng. Tuy nhiên, hiện tại chưa có bằng chứng nào về vật chất trên mặt trăng nguồn gốc rõ ràng từ Theia. Điều này làm tăng thêm tính phức tạp của giả thuyết và đặt ra câu hỏi liệu Theia có tồn tại thực sự hay không. Quá trình đông đặc. Giả thuyết này cũng gặp khó khăn khi giải thích quá trình đông đặc của mặt trăng từ trạng thái mảnh vụn nóng chảy thành khối rắn như hiện nay. Các mô phỏng cho thấy cần phải có một môi trường rất phức tạp để mặt trăng có thể đông đặc trong khoảng thời gian ngắn sau khi vụ va chạm xảy ra. Các giả thuyết khác. Ngoài giả thuyết va chạm khổng lồ, còn có một số giả thuyết khác, nhưng chúng không được ủng hộ nhiều vì không thể giải thích đầy đủ các dữ liệu hiện có. Giả thuyết bắt giữ. Theo giả thuyết này, mặt trăng ban đầu là một thiên thể di chuyển tự do trong không gian và sau đó bị trái đất bắt giữ bởi lực hấp dẫn. Tuy nhiên, giả thuyết này không thể giải thích được sự tương đồng về thành phần hóa học giữa mặt trăng và trái đất. Giả thuyết đồng hình thành. Giả thuyết này cho rằng trái đất và mặt trăng đã hình thành cùng lúc từ đám bụi và khí trong hệ mặt trời sơ khai. Tuy nhiên, nó gặp khó khăn trong việc giải thích sự khác biệt lớn về mật độ giữa trái đất và mặt trăng. Các nghiên cứu và công nghệ hiện đại. Công nghệ hiện đại như các sứ mệnh không gian và các mô phỏng trên máy tính đã cung cấp thêm nhiều dữ liệu và hiểu biết mới về mặt trăng. Nhiệm vụ của NASA và ESA. Các sứ mệnh của NASA như Lunar Reconnaissance Orbiter đã cung cấp hình ảnh và dữ liệu địa hình chi tiết của mặt trăng, giúp các nhà khoa học phân tích sâu hơn về cấu trúc và sự hình thành của nó. Mô phỏng máy tính. Các mô phỏng vụ va chạm khổng lồ bằng máy tính cũng đã cải tiến đáng kể, cho thấy các vụ va chạm ở các góc độ và tốc độ khác nhau có thể tạo ra các kết quả rất đa dạng, từ việc hình thành vệ tinh cho đến việc tạo ra đĩa mảnh vỡ quanh trái đất. Giả thuyết va chạm khổng lồ là giả thuyết phổ biến và được chấp nhận nhất hiện nay về nguồn gốc của mặt trăng, dựa trên bằng chứng từ các mẫu đá, tỷ lệ đồng vị và mô hình mô phỏng va chạm. Tuy nhiên, vẫn còn nhiều câu hỏi chưa được giải đáp và các nhà khoa học tiếp tục nghiên cứu để hiểu rõ hơn về quá trình hình thành của mặt trăng. Trong tương lai,
Các sứ mệnh không gian và công nghệ tiên tiến hơn có thể cung cấp thêm bằng chứng và thông tin để làm sáng tỏ hoàn toàn nguồn gốc của thiên thể này. Sự bất đối xứng giữa hai mặt của mặt trăng, cụ thể là sự khác biệt giữa mặt gần, tức là mặt quay về trái đất, và mặt xa, mặt đối diện với trái đất, là một hiện tượng gây tò mò và được nghiên cứu kỹ lưỡng trong ngành thiên văn học. Đây là một trong những điều đặc biệt về mặt trăng mà khoa học chưa thể hoàn toàn giải thích được. Sau đây là chi tiết về sự khác biệt giữa hai mặt của mặt trăng, kèm theo các dẫn chứng từ các nghiên cứu và lý thuyết hiện hành. Sự khác biệt về cấu trúc bề mặt. Mặt gần, tức là mặt quay về trái đất của mặt trăng, có nhiều biển hay còn gọi là maria, trong tiếng Latin có nghĩa là biển. Đây là những vùng phẳng, tối màu, được hình thành bởi các dòng dung nham từ hoạt động núi lửa cổ đại. Biển chiếm khoảng 31% diện tích bề mặt của mặt gần. Mặt xa, tức là mặt đối diện với trái đất, gần như không có biển. Thay vào đó, bề mặt của mặt xa chủ yếu là những vùng cao nguyên sáng màu, với nhiều hố va chạm hơn, chiếm hơn 80% diện tích. Nguyên nhân địa chất và lý thuyết thiên văn. Nhiều nghiên cứu đã được tiến hành để tìm hiểu nguyên nhân của sự khác biệt rõ rệt này, nhưng hiện vẫn chưa có lời giải đáp hoàn chỉnh. Một số lý thuyết đã được đề xuất như sau. Khí quyển cổ đại. Một lý thuyết cho rằng trái đất thời kỳ đầu có một bầu khí quyển dày đặc hơn hiện nay, ảnh hưởng đến việc phân bố nhiệt và tác động địa chất lên mặt trăng. Nhiệt độ từ trái đất có thể đã tạo ra sự khác biệt trong tốc độ nguội của dung nham, dẫn đến sự hình thành nhiều biển ở mặt gần hơn. Tác động của sự va chạm lớn. Một số nghiên cứu đề xuất rằng một va chạm lớn trên mặt trăng từ phía đối diện với trái đất có thể đã gây ra sự bất đối xứng này. Cụ thể, nghiên cứu từ các nhà khoa học thuộc NASA chỉ ra rằng cú va chạm có thể đã tạo ra lớp vỏ dày hơn ở mặt xa, khiến dung nham khó chảy lên bề mặt, dẫn đến việc hình thành ít biển hơn. Khối lượng và lớp vỏ không đối xứng. Dữ liệu từ các sứ mệnh Apollo và các tàu vũ trụ hiện đại như Lunar Reconnaissance Orbiter (LRO) của NASA đã tiết lộ rằng vỏ của mặt xa mặt trăng dày hơn so với vỏ của mặt gần. Các nhà khoa học cho rằng điều này có thể đã ngăn chặn sự hình thành của các biển dung nham lớn ở mặt xa. Ảnh hưởng của trọng lực từ trái đất. Một yếu tố khác được nghiên cứu là ảnh hưởng từ trọng lực của trái đất. Các nhà khoa học cho rằng lực hấp dẫn từ trái đất có thể đã tác động vào sự phát triển địa chất của mặt trăng, khiến các dòng dung nham dễ dàng trồi lên ở mặt gần hơn, hình thành các biển lớn. Tác động từ thiên thạch. Một yếu tố khác là mặt trăng hứng chịu nhiều va chạm thiên thạch hơn ở mặt xa so với mặt gần. Lý do là bởi mặt xa luôn đối diện với không gian sâu, trong khi mặt gần được trái đất che chắn phần nào. Điều này có thể giải thích vì sao mặt xa của mặt trăng có nhiều hố va chạm hơn. Dù đã có nhiều nghiên cứu và lý thuyết được đưa ra, sự khác biệt giữa hai mặt của mặt trăng vẫn là một bí ẩn chưa thể giải thích hoàn toàn. Điều này khiến mặt trăng trở thành một mục tiêu nghiên cứu quan trọng trong tương lai của các nhà khoa học vũ trụ. Nguồn gốc của nước trên mặt trăng là một câu hỏi thú vị và vẫn còn đang được nghiên cứu. Dưới đây là những giả thuyết chính, cùng với dẫn chứng từ các nghiên cứu gần đây về nguồn gốc và sự hình thành của nước trên mặt trăng. Một trong những giả thuyết phổ biến cho rằng nước trên mặt trăng có thể đã được mang đến bởi sao chổi và tiểu hành tinh. Các vật thể này chứa lượng lớn băng nước và khi chúng va chạm với mặt trăng, chúng có thể đã mang theo nước. Một nghiên cứu năm 2010 của NASA cho thấy lượng băng nước trong các miệng núi lửa ở cực của mặt trăng. Những miệng núi lửa này nằm trong bóng tối vĩnh viễn, cho phép nước tồn tại mà không bị bay hơi. Các nhà khoa học cho rằng nước có thể đã được cung cấp từ các sao chổi và tiểu hành tinh trong giai đoạn lịch sử đầu tiên của hệ mặt trời, khi những vật thể này va chạm mạnh với bề mặt mặt trăng. Một giả thuyết khác là nước có thể được hình thành qua các phản ứng hóa học trên bề mặt mặt trăng. Gió mặt trời mang theo các hạt proton, tức các ion hydro, khi va chạm với bề mặt giàu oxy của mặt trăng, có thể tạo ra nước dưới dạng phân tử hoặc hydroxyl. Kết quả từ tàu thăm dò Chandrayaan-1 của Ấn Độ vào năm 2009 đã chỉ ra rằng có các dấu hiệu của nước hoặc hydroxyl phân bố rộng rãi trên bề mặt mặt trăng. Phát hiện này ủng hộ lý thuyết rằng gió mặt trời có thể tương tác với các khoáng chất giàu oxy trên mặt trăng để tạo ra nước. Nước ngầm bên trong mặt trăng.
Một khả năng khác là mặt trăng có chứa nước bên trong, được tạo ra từ quá trình hình thành của chính nó. Các mẫu đá mặt trăng mang về từ các sứ mệnh Apollo đã cho thấy dấu hiệu của nước trong các khoáng chất hình thành sâu bên dưới bề mặt. Điều này gợi ý rằng nước có thể đã tồn tại trong mặt trăng từ thời điểm nó được hình thành, cách đây khoảng 4,5 tỷ năm. Các nghiên cứu phân tích các mẫu khoáng chất mặt trăng, đặc biệt là apatit, một loại khoáng chất chứa hydro, đã tìm thấy dấu vết của nước. Nghiên cứu năm 2017 của Brown University cho rằng có thể có một lượng lớn nước nằm sâu bên trong mặt trăng. Điều này cho thấy rằng nước không chỉ được cung cấp từ các nguồn bên ngoài như sao chổi hay gió mặt trời. Dù sao chổi và tiểu hành tinh, gió mặt trời hay nước ngầm bên trong đều là những nguồn gốc khả thi của nước trên mặt trăng. Các nhà khoa học vẫn đang tiếp tục nghiên cứu để xác định chính xác hơn nguồn gốc cũng như lượng nước có trên mặt trăng. Những phát hiện mới từ các sứ mệnh mặt trăng trong tương lai sẽ giúp làm sáng tỏ hơn về vấn đề này. Tại sao mặt trăng co lại? Hiện tượng mặt trăng co lại là một phát hiện thú vị của các nhà khoa học trong vài thập kỷ gần đây. Dưới đây là những chi tiết và dẫn chứng cụ thể về vấn đề này. Quá trình co lại của mặt trăng. Các nhà khoa học đã phát hiện ra rằng mặt trăng đang dần co lại do lõi của nó nguội đi. Hiện tượng này được quan sát thông qua các hình ảnh từ tàu vũ trụ và các dữ liệu địa chất. Theo nghiên cứu của NASA, khi lõi của mặt trăng dần nguội, nó mất đi một phần thể tích và gây ra hiện tượng co rút bề mặt. Điều này làm cho bề mặt mặt trăng nứt ra và tạo ra các đứt gãy, hay còn gọi là fault scarps. Quan sát và dữ liệu từ tàu vũ trụ. Một trong những nguồn dữ liệu quan trọng nhất cho hiện tượng này đến từ tàu vũ trụ Lunar Reconnaissance Orbiter (LRO) của NASA, được phóng vào năm 2009. Tàu này đã chụp hàng nghìn bức ảnh độ phân giải cao về bề mặt mặt trăng. Qua đó, các nhà khoa học phát hiện ra hàng loạt vết đứt gãy nhỏ. Những đứt gãy này có chiều dài hàng chục km và cao vài trăm mét, dấu hiệu co lại và hoạt động địa chấn. Thông qua các phân tích từ sứ mệnh Apollo, các nhà khoa học cũng đã phát hiện ra các dấu hiệu của hoạt động địa chấn trên mặt trăng, hay còn gọi là moonquakes. Theo các ghi nhận, mặt trăng vẫn còn những rung động nhỏ mà các nhà khoa học tin rằng có thể liên quan đến quá trình co lại. Những vết đứt gãy mà LRO ghi lại cũng có thể là do các hoạt động địa chấn này. Quá trình nguội dần của lõi. Lõi của mặt trăng dần nguội đi sau hàng tỷ năm kể từ khi nó hình thành. Khi vật chất bên trong nguội lại, nó dần co lại, gây ra sự chênh lệch trong áp suất giữa các lớp bên trong và lớp vỏ. Sự co rút này dẫn đến hiện tượng nứt vỡ bề mặt mà chúng ta quan sát thấy. Tuy nhiên, quá trình này diễn ra rất chậm và mặt trăng đã co lại chỉ khoảng 50 mét trong vài trăm triệu năm qua. Những câu hỏi chưa được giải đáp. Mặc dù chúng ta đã biết rằng mặt trăng đang co lại do lõi nguội đi, vẫn còn nhiều câu hỏi mà các nhà khoa học chưa thể giải đáp đầy đủ. Ví dụ, họ chưa thể xác định rõ ràng tại sao một số khu vực trên mặt trăng lại co rút mạnh hơn các khu vực khác và mức độ tác động của hiện tượng này đối với cấu trúc bên trong của mặt trăng. Những hiện tượng ánh sáng bí ẩn. Đã có nhiều báo cáo về các hiện tượng ánh sáng kỳ lạ trên mặt trăng, như ánh sáng lóe lên hoặc những đốm sáng mờ. Các hiện tượng này thường được gọi là hiện tượng ánh sáng thoáng qua hay transient lunar phenomena, nhưng nguyên nhân của chúng vẫn chưa được giải đáp rõ ràng. Hiện tượng ánh sáng thoáng qua là một hiện tượng bí ẩn được ghi nhận trên bề mặt mặt trăng, trong đó các ánh sáng lạ hoặc các hiện tượng phát sáng xảy ra trong thời gian ngắn. Những hiện tượng này bao gồm các tia sáng lóe lên các vùng sáng mờ hoặc những vùng ánh sáng thay đổi trong thời gian ngắn. TLP đã thu hút sự quan tâm của các nhà khoa học và nhà thiên văn học trong nhiều thế kỷ, nhưng nguyên nhân cụ thể của nó vẫn là một bí ẩn. Các dạng hiện tượng TLP phổ biến. Ánh sáng lóe lên. Một số báo cáo đã ghi nhận các đốm sáng lóe lên, thường chỉ kéo dài vài giây. Những ánh sáng này có thể xuất hiện ngẫu nhiên và biến mất rất nhanh. Một số khu vực trên mặt trăng đột nhiên trở nên sáng hơn bình thường, sau đó ánh sáng mờ dần hoặc biến mất hoàn toàn. Đôi khi, một số khu vực trên mặt trăng bị thay đổi màu sắc, từ trắng xám thành màu đỏ, xanh hoặc vàng. Hiện tượng ánh sáng thoáng qua đã được quan sát từ thời xa xưa. Nhà thiên văn học người Anh William Herschel từng ghi nhận một ánh sáng lóe lên trên mặt trăng
vào năm 1787. Một báo cáo nổi tiếng khác vào năm 1969 của các nhà thiên văn thuộc Đài Thiên văn Lowell cũng ghi nhận những tia sáng bí ẩn xuất hiện trên mặt trăng. Trong nhiệm vụ Apollo 11 năm 1969, phi hành gia Neil Armstrong và đồng đội đã ghi nhận một số hiện tượng ánh sáng lạ trên mặt trăng. Trước khi họ đổ bộ, một báo cáo từ Đài Thiên văn Royal Astronomical Society ghi lại rằng các đốm sáng mờ xuất hiện tại khu vực Aristarchus, một trong những miệng núi lửa lớn nhất và sáng nhất trên bề mặt mặt trăng. Có một số giả thuyết đã được đưa ra để giải thích hiện tượng TLP, tuy nhiên không có giả thuyết nào được xác minh hoàn toàn. Một số giải thích khả dĩ, bao gồm phản chiếu ánh sáng mặt trời. Có thể, một số ánh sáng lạ là kết quả của ánh sáng mặt trời phản chiếu từ các bề mặt không đồng đều của mặt trăng. Phát xạ khí từ các miệng núi lửa. Một số nhà khoa học cho rằng các đốm sáng có thể là kết quả của khí thoát ra từ bên dưới bề mặt mặt trăng, đặc biệt là khi có các hoạt động địa chất, thiên thạch va chạm. Những tia sáng lóe lên ngắn có thể do các thiên thạch nhỏ va chạm vào bề mặt mặt trăng và phát sáng trong quá trình va chạm. Dù đã có nhiều nghiên cứu và quan sát, TLP vẫn là một bí ẩn lớn trong ngành thiên văn học, đòi hỏi nhiều cuộc nghiên cứu và giải đáp từ giới khoa học trong tương lai. Những bí ẩn này làm tăng thêm sức hút của mặt trăng đối với các nhà khoa học và những người yêu thích thiên văn học. Hãy bấm theo dõi kênh để biết thêm nhiều kiến thức thú vị nhé!